Đấy, chúng ta sẽ xem trận đánh ở hải chiến ở phần biển ở trên Epic giữa F2P và Clan 300 đến từ máy chủ thứ 34. F2P là một liên minh đến từ máy chủ 49 ở trên cấp độ Epic. Hello Mamic. So welcome back to my live stream today. 300 from server 34 and F2P from server 49 in Epic Battleground. So what is the easiest way to collect officer statue? So you can get more officer statue on at the weekend. When we have the battle honor event. The battle honor event at the weekend, you can get 50 golden statue. Easy. When you have when you can get the top one. Yeah. Bạn Nguyễn Nhân thì chúng ta sẽ có hai cái lựa chọn. Bạn sẽ có hai lựa chọn, một là chơi từ đầu, hai là chúng ta có thể kế thừa lại của người khác. Chúng ta có thể kế thừa lại của người khác được, nó nhanh hơn. Hello Mamic, so you can play multi role and buff your kin point and get top one. Tàu chiến của những người chơi ở cấp độ Epic này đa phần toàn là tàu mắc binh, tức là có chỉ số rất lớn, có chỉ số rất cao. Mình thấy có những cái đơn vị tàu lên đến 35,5m, còn đâu trung bình toàn tầm từ 25m trở lên thôi. Và trong khi đấy thì có những người chơi là có 2 đơn vị tàu chiến khỏe. Đó, chứng tỏ là họ có một lượng đầu tư khá lớn. Đó. Về những cái câu hỏi của Nguyễn Nhân thì bạn có thể nhắn cho mình. Đó, để lại phần bình luận thì cũng được thôi, mình sẽ trả lời nó rất là qua thôi. Còn nếu mà muốn chi tiết thì hãy nhắn cho mình thì mình sẽ tư vấn nó kỹ hơn. Đấy, chứ mình nói ở đây ra ấy thì TikTok nó cấm mất, mà mình bị cấm nhiều lần rồi cho nên là phải rút kinh nghiệm. Chứ nếu mà cấm livestream là mình sẽ hết đường chém gió với anh em đấy.
Rồi anh em đi qua nhớ bấm like, thả tim và subscribe, bấm cái trái tim màu cam thì càng tốt các bạn nhé. Đấy, còn nếu có điều kiện thì gửi cho mình ít hoa hồng, gọi là động viên khích lệ. Còn không thì bấm follow cái channel của mình để có thể nhận được thêm nhiều video clip hữu ích về trò chơi game này nha. Đấy. Bởi vì đây cũng là một phần kiểm soát gắt gao đến từ TikTok thôi. Họ muốn kiểm soát để tạo ra một cái môi trường lành mạnh cho những người xem ở trên TikTok. Thì cái này là mình tôn trọng họ thôi. Cho nên là mọi cái vấn đề liên quan đến cái việc mà bạn Nguyễn Nhân đang quan tâm ấy thì chúng ta sẽ không thể nào trao đổi trực tiếp ở trên này được. Đấy, bởi vì là trao đổi một cái thôi là những cái người kiểm soát ấy, họ sẽ tiến hành block cái buổi livestream này ngay, nên là mình bị mấy lần rồi. Nên là thành ra là thôi, chúng ta sẽ không đề cập đến những cái câu chuyện đó ở trong buổi livestream. Còn thực ra là mình sẽ hỗ trợ anh em trong khâu mà tư vấn support 1-1. Toàn bộ những cái gì chúng ta liên quan đến trò chơi game này các bạn đều có thể cần hỗ trợ support 1-1 thì mình đều sẵn sàng. Đó, tất cả mọi thứ, những cái thứ mà mình biết, những cái kiến thức mà mình biết thì mình đều hỗ trợ anh em cả. Bên 300 này có đội tàu săn ngầm khoảng 6 con. Đội tàu săn ngầm này khá hay. Đối với cái vấn đề hải chiến này thì các 6 cái đơn vị tàu chiến của chúng ta, mỗi một đơn vị tàu nó đều có một cái ưu điểm khác nhau. Và nhiệm vụ của một liên minh có lẽ rằng chúng ta nên định hướng những người chơi chúng ta chơi đầy đủ cả 6 cái loại tàu. Thì trong một cái pha combat tổng như thế này, 6 loại tàu nó đều có vai trò quan trọng như nhau cả, và không con nào là hơn kém con nào cả. Bởi vì ví dụ như là trong tổ hợp tác chiến này mà không có tàu săn ngầm này thì rất dễ đã bị tàu ngầm nó tấn công bất chợt, là lúc đấy là chúng ta sẽ bị hao lính dự bị rất là nhiều. Còn nếu như mà chúng ta không có tàu tên lửa thì cũng không thể đấm được các căn cứ này một cách nhanh được, hoặc là không có tàu thiết giáp thì không có cái đơn vị hứng chịu sát thương, hoặc là không có tàu sân bay thì sẽ không có những cái đơn vị mà có thể là giúp phòng thủ từ xa được. Không, con xuống đây, ở đây lấy cho bố nước mát vào đấy nhá. Ok, 10 EXP nhá. Ok. Đánh trên biển thì không thấy kịch tính bằng đánh ở trên mặt đất. Komi-chan ơi, thực ra là cái này nó cũng giống như cái giai đoạn đầu tiên khi mà trò chơi cập nhật phiên bản 3.0, là nó đẩy cái số lượng lính lên đến 102 lính ấy. Đấy, thì nó cũng rơi vào cái khoảng hẫng như vậy là bởi vì các căn cứ của chúng ta nó mới chỉ có 3 slot tàu, mà đa phần người chơi nào mà có đầu tư thì mới có 2 cái slot tàu gọi là khỏe. Trong khi đó 2 slot tàu này mình gửi vào một cái một cái nhóm quân đội rồi, thế còn phòng thủ căn cứ làm gì có đâu, cho nên là nó tan rất nhanh. Đấy, nó tan cuộc rất nhanh, thành ra là bạn cảm thấy là nó không kịch tính. Nhưng sau này những cái người chơi mà chúng ta đã có khả năng đầu tư được từ 2 cho đến 3 cái đơn vị tàu chiến là chúng ta sẽ thấy khả năng đánh đấm nó sẽ câu kéo, nó sẽ có nhiều thời gian hơn để chúng ta có thể thể hiện được tính chiến thuật cao hơn. Đặc biệt là ở trên tàu này nó lại có 6 đơn vị khác nhau, và mỗi đơn vị nó lại có khả năng khắc chế lẫn nhau được, cho nên là cái này nó sẽ thể hiện tính chiến thuật cực kỳ cao. Đặc biệt nhất là sau này chúng ta xem cái giải đấu bá quyền các bạn ạ. Trò chơi Warpath này nó chuẩn bị có một cái gọi là eSport. Nó tổ chức một giải đấu rất lớn, rất hoành tráng sắp tới, bắt đầu khởi động từ tháng 8 trở đi là chúng ta sẽ có cái giải đấu này. Thì cái giải đấu này nó chia ra làm nhiều pha, nó giống như giải đấu World Cup ấy. Thì khi mà ở trong cái giải đấu đó chúng ta sẽ có luân phiên những trận đánh bá quyền của lục quân và trận đánh bá quyền của hải quân, là chúng ta sẽ thấy được các liên minh họ triển khai tàu như thế nào. Chúng ta sẽ thấy các cái đơn vị tàu nó sẽ có khả năng khác nhau. Đó, thì lúc đấy mình mới xem được là các trận đánh nó hấp dẫn như thế nào. Đó, chỉ bởi vì ở trong bá quyền đấy thì chúng ta mới có khả năng sở hữu được rất nhiều loại tàu khác nhau. Đó, thì chúng ta mới thấy được độ hoành tráng của nó. Chứ còn hiện tại là thực tế thì mỗi người chơi chỉ có một con tàu khỏe thôi, mang ra ngoài rồi thì căn cứ trống rỗng. Căn cứ trống rỗng thì đẩy nó phút mốt nó bay mất thì nó kết thúc rất sớm,
là lý do là vì vậy. Đó. Thế cho nên là chúng ta sẽ đợi chờ cái giải đấu eSports đó để hy vọng là nhà phát hành sẽ mở ra cái chế độ ở góc nhìn người xem thứ ba ấy, để chúng ta sẽ cùng nhau bình luận này, live stream về các cái trận đánh bá quyền như vậy sẽ hay hơn rất là nhiều nhá. Thì cái trò chơi này nó càng ngày nó sẽ càng hay, mà khi mà có sự giải đấu đấy nó can thiệp vào thì bật mí thêm với các bạn là trong cái giải đấu đấy chúng ta còn có khả năng nhận được cúp thật, cúp vàng thật và huy chương đeo ở cổ. Đó, nhà phát hành đợt này đầu tư rất lớn luôn đấy nhá. Cho nên là những bạn nào mà có ý định quay trở lại trò chơi này thì chúng ta có thể chơi bây giờ là ok. Bắt đầu từ máy chủ mới cũng được, hoặc là bắt đầu từ một cái tài khoản của người chơi khác để lại. Đấy, thì chúng ta chơi ở các máy chủ cũ chúng ta chơi lại. Nếu như các bạn đã có cái nền từ đầu rồi thì chơi hoàn toàn bắt nhịp được. Ok. Đấy, thì cái giải đấu eSports đấy là một trong số những giải đấu mà mình đánh giá là nhà phát hành đợt tới này sẽ làm rất là công phu. Bật mí thêm cho những anh em xem livestream ở trên TikTok nữa là tháng 10 này là nhà phát hành sẽ tổ chức offline luôn. Tổ chức offline luôn. Offline game thủ Warpath nhé. Tổ chức một buổi offline rất hoành tráng, rất lớn. Đó, và địa điểm là nằm trong thành phố Hồ Chí Minh anh em ạ. Đấy, nên là hy vọng là anh em ở trong Hồ Chí Minh mà chúng ta có chơi trò này thì nhớ là đến cái đợt offline đó thì nhớ đến tham dự offline, và chúng ta sẽ có cơ hội nhận được những phần thưởng bằng hiện vật rất là giá trị trong cái buổi offline đó. Đó. Ngoài ra thì nhân tiện buổi offline thì nhà phát hành cũng mong muốn là lắng nghe các hệ game thủ ở Việt Nam xem là chúng ta cảm nhận như thế nào và cái cách vận hành và phát triển trò chơi này ở Việt Nam như ra làm sao. Đó. Đấy thì mình hy vọng là cái buổi offline đó sẽ làm thỏa mãn những cộng đồng game thủ Warpath Việt Nam, và hy vọng là nhiều anh em sẽ từ đó mà có thể quay trở lại cái trò chơi game này. Xin chào bạn Quân Nho. Game sắp tàn rồi. Mình thì lại không phải vậy. Cái trò này còn có rất nhiều content khác. Đợt nữa là có những cái content liên quan đến việc là các đơn vị không quân tham chiến với hải quân để phối hợp ở trên biển. Đó. Và nhà phát hành còn có rất nhiều các cái loại hình content khác nhau mà chưa thể triển khai cho chúng ta. Ví dụ như là cái giải đấu Conquest, Warbound Conquest như mình vừa nói vừa rồi đấy. Giải eSports Warpath. Đấy là nhà phát hành hiện tại mới đang chuẩn bị khởi động. Đó, thì nó còn nhiều vấn đề lắm, nó còn nhiều thứ để cải thiện, để cải thiện này, để cải tiến này, để nâng cao trải nghiệm của người chơi. Cho nên là việc mà game sắp tàn thì mình nghĩ là nó không phải đâu. Đấy. Ở đây thì nó do một phần là cái game này nó lấy bối cảnh là các cuộc chiến tranh, cho nên thành ra là những cái nền tảng mà cho phép phát hành video nó hay bị hạn chế, nó hay bị mình gọi là bị bóp tương tác so với những cái trò chơi game khác các bạn nhé. Thế thành ra là cái độ phổ biến nó không cao thôi. Đấy. Chứ còn thì việc quảng cáo thì nhà phát hành vẫn có làm, nhưng mà ý mình đang nói là những cái kể cả những cái video clip mà do những nhà sáng tạo nội dung họ làm ra thì cái độ phổ biến của nó đến với những người xem nó cũng rất thấp. Một phần là đến từ góc độ của các nền tảng phân phối nội dung, ví dụ như là TikTok này. Đấy, họ không khuyến khích những cái nội dung mà mang tính gọi là chiến tranh, bạo lực các thứ quá. Đúng không? Điển hình nhất là những cái thứ liên quan đến khí tài quân sự các cái kiểu như này. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái hệ trò chơi này nó lại rất kén người. Kén người ở chỗ là gì? Cái thế hệ trẻ thì họ không thích nhiều về về các cái khí tài quân sự này lắm. Họ thích những cái trò chơi mà theo hiệp. Đó, họ không thích những kiểu cày cuốc nhiều. Đấy. Họ thích những kiểu theo hiệp, ví dụ như là Liên minh huyền thoại này, hoặc là Dota này, hoặc tốc chiến này. Tức là trong quá trình mà họ đợi xe buýt họ cũng làm được một vài ván. Họ đợi người thân mua đồ hoặc là nghỉ ngơi gì đó, đợi, tức là trong thời gian khoảng độ 5 đến 10 phút là họ đã làm xong 1-2 ván game, rồi sau đó họ tắt máy, ngày hôm sau họ lại chơi được. Đấy, thì là nó không ảnh hưởng đến quá trình cần cái sự cày cuốc. Còn cái trò này nó lại phải cày cuốc, nên là những cái người chơi giới trẻ đấy họ lại không thích. Cái thứ hai là những cái giới mà
trung tuổi một chút, tức là tầm từ 30 tuổi đổ đi, thì họ lại không có nhiều thời gian để ngồi mà lướt TikTok đấy, hoặc là ngồi xem các cái video clip của các nhà sáng tạo nội dung đấy. Thế thành ra là cái độ phổ biến của nó chính vì thế mà nó lại không cao, nó có ý nghĩa như vậy đấy. Đó. Đó. Thế là ngày đi làm rồi tối về mệt mỏi vào game oánh được một vài pha combat, đến khoảng 10 giờ 11 giờ là bắt đầu là tắt điện thoại là đi ngủ để hôm sau còn có sức khỏe, đúng không? Hôm sau còn có sức khỏe mà lại đi làm tiếp, đi chiến đấu tiếp chứ. Đấy, thì lấy đâu ra mà thời gian mà cày cuốc được. Đấy, chưa kể là lại thời gian dành cho gia đình nữa, thì làm sao mà xem được các video được. Đấy. Thế nên là khá là khó tiếp cận theo cái con đường mà quảng cáo kiểu như vậy. Đấy. Rồi, chúng ta vừa được xem màn solo giữa clan 300 và F2P ở trên biển. Vì hiện tại là ngôi làng của F2P đã cháy và hiện tại không có cái căn cứ nào lên chữa cháy. Đó, mình sẽ ngắt cái buổi ghi hình lại ở đây. Đó.